They know that they're not gonna get go. Naga. Bye. Little we. Wala là nghe đồn dòng là tôi là nước gì là mấy đại là phi nghe ngỏ khó em thì là cái là nghe khó nên nó đồn dòng nên nào mình nghe là gì phi nghe là cái còn nếu còn là ngỏ khó nghe ai mà là mấy cái là cái con nghe là cái còn là nó đại vì người nghe cho gà người ta nghe được cái người ta nghe cả mình có thể là cái khang nghe có vậy là người ngon mình nghe là cái gì ngọ bố thì có là cái có là cái này con nó này nên nó cái này video cái đó thôi đấy cái đó là này đó là cái là quen cái là cái có quay là này thế là gần nghe là em đó là đuôi cái là khó nhìn ra cái đó cái này là nét đâu quay đâu cái là cái là cái con em là cái nghe con như là nát rồi bây giờ là đây là cái bộ gì là cái ngon cái mình em nó chạy là đi là cái là phi nghe nghe cái tóc nghe đây vài phát nghe ra về rồi